Hello, chào mừng tất cả anh em quay lại với kênh YouTube của mình. Thì clip hôm nay mình sẽ làm lại về các cái chức năng của các bộ trang sức ở trong CFM. Thì do clip hôm trước mình vô tình lỡ tay mình xóa đi. Vì hôm nay mình sẽ làm lại để làm cái tư liệu sau này cho tất cả anh em xem. Sẵn đây mình sẽ chỉnh sửa một vài cái ở trong đây luôn, do clip trước cũng có một hai cái nó bị không có chính xác nên mình làm lại. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em tất cả là có ba nhẫn và 2 dây chuyền là ở trong cả BBB và BVE luôn. Rồi đầu tiên mình sẽ vào cái nhẫn Phượng Hoàng này trước. Rồi thì nhẫn Phượng Hoàng này nó có 5 dòng chức năng. Cái dòng đầu tiên đó chính là cái tăng phần trăm lượng máu cho zombie ở trong cái chế độ zombie. Thì nó sẽ tăng từ 10 tới 30%. Rồi dòng chức năng thứ hai là cái tăng cái tốc độ, tăng phần trăm cái tốc độ phục hồi máu cho zombie. Khi mà mình bị bắn gần yếu máu, mình ngồi hồi máu thì tẩy cái dòng này nó sẽ tăng cái tẩy tốc độ mà hồi máu nhanh hơn. Rồi cái dòng chức năng thứ ba đó là tăng phần trăm cái độ sát thương cơ bản của chiến binh trong cái độ zombie, thì sẽ tăng được từ 10 tới 30%. Rồi dòng thứ tư là cái dòng khá quan trọng trong cái nhẫn Phượng Hoàng này, đó là tăng cái phần trăm sát thương cho boss. Đó là anh em nào chuyên đi boss thì tẩy dòng này khá là hợp lý luôn. Rồi dòng thứ năm đó là tăng phần trăm vàng và điểm kinh nghiệm, để tăng từ 10 tới 100%. Thì ở cái nhẫn này thì anh em nào chuyên boss thì cái tẩy 4 dòng, 3 dòng thứ tư là cái dòng bị sát thương boss. Còn nếu có thiên về zombie chút xíu thì tẩy thêm 2 dòng boss, một dòng tăng sát thương của chiến binh trong zombie cũng được, hoặc là tẩy 2 dòng số 3 này cũng được. Thì nói chung là ở cái nhẫn này thì nên tẩy dòng thứ ba và dòng thứ tư. Rồi vào một cái nhẫn BBB, nhẫn thường này thì nhẫn này hầu hết anh em nào cũng có thể mua được, tại vì nó không có tốn cái chìa, chỉ có như 500 kim cương thôi. Rồi thì ở dòng đầu tiên đó chính là tăng cái phần trăm hiệu quả blast, nghĩa là mình ném bom blast rồi nó sẽ kéo dài thời gian bị chón cho đối phương. Rồi dòng thứ hai đó là giảm sát thương rơi từ trên cao xuống, nó sẽ giảm từ 20-70%. Thì ở những cái bản đồ có những cái địa điểm cao, chúng ta nhảy xuống nó sẽ hạn chế mình bị thương. Rồi cái dòng thứ ba đó là giảm sát thương lựu đạn của đồng đội, nghĩa là mình xài cái nhân vật cùi á, đồng đội có ném bom mình cũng không chết, nó sẽ giảm từ 30-90%. Rồi dòng thứ tư đó là tăng cái phần trăm vàng và điểm kinh nghiệm. Thì đa số những nhân vật mà mình săn bằng thẻ đó thì nó có tăng phần trăm tỷ lệ vàng và điểm kinh nghiệm này luôn, nên cái dòng này có thể không cần xài. Rồi dòng cuối cùng đó chính là ngắm hiện máu của địch. Chúng ta sẽ ngắm vào đó mình biết là địch nó còn bao nhiêu máu, còn đầy cây hay là yếu đó. Thì cái dòng này khá là tiện lợi cho anh em luôn, có thể biết được đối phương còn bao nhiêu máu để chúng ta có thể dễ dàng xử lý. Thì ở cái nhẫn BBB này thì anh em chỉ cần tẩy một dòng hiện máu và 2 dòng hiệu quả lát là hợp lý nhất. Rồi tiếp theo mình sẽ vào cái nhẫn rắn. Thì đối với nhẫn rắn này thì những anh em nào có VIP mới mua được thì yêu cầu 2 chìa khóa. Thì ở cái nhẫn rắn này nó có một điều đặc biệt khác hơn những ở cái dòng nhẫn rồng BBB kia, đó là có một cái chức năng đặc biệt, đó chính là giảm tiếng bước chân. Nó sẽ có giảm tiếng bước chân hiệu quả từ 2 tới 10%. Rồi dòng chức năng thứ hai vẫn là hiện máu địch. Dòng chức năng thứ ba có nói là vẫn là giảm sát thương từ đỉnh cao xuống, và cái dòng thứ tư vẫn là giảm cái sát thương lựu đạn của đồng đội, và dòng cuối cùng là tăng phần trăm vàng và điểm kinh nghiệm. Thì ở nhẫn này chúng ta sẽ tẩy một dòng hiện máu địch và 2 dòng giảm tiếng bước chân là hiệu quả nhất. Rồi tiếp theo sẽ tới một cái trang sức thứ tư, đó chính là dây chuyền. Thì dây chuyền này nó cũng khá là quan trọng trong cái CFM anh em. Thì ở dòng chức năng đầu tiên đó nó sẽ giảm số lần bị đánh trúng, là giảm từ 5 tới 25 lần. Chức năng thứ hai đó là tăng cái thời gian kích hoạt kỹ năng, ở đây nó sẽ tăng từ 0,3 cho tới 1.5 giây. Chức năng thứ ba đó là về độ chính xác của vũ khí, nó sẽ tăng phần trăm từ 2 tới 10%. Cái chức năng thứ tư đó chính là tăng cái tốc độ bắn của vũ khí, nó sẽ tăng từ 3 tới 15%. Và cái dòng cuối cùng đó là tăng điểm HP cơ bản, nó sẽ cộng từ 2 tới 10 điểm. Thì ở cái dây chuyền này thì theo cái khả năng của mình thì mình sẽ tăng cái dòng thứ tư và cái dòng thứ ba, chỉ 2 dòng này thôi. Thì anh em có thể tăng 2 dòng tốc độ và 1 dòng chính xác. Còn có những anh em thì
thích tăng thêm cái thời gian kích hoạt kỹ năng. Thì đó là cái này, đó là sự lựa chọn của các cả anh em, thì mình chỉ review về các cái chức năng, còn cái sự tăng như thế nào và tẩy như thế nào, sử dụng như thế nào thì còn tùy thuộc vào mỗi người. Thì có một số người là chuyên đi boss nè, chuyên đi zombie, rồi có một số người chỉ là chuyên đi run, nó tùy thuộc vào của mỗi cái cách chơi của mỗi người ta có cách tăng hợp lý. Rồi thì sẵn đây mình cũng sẽ nói về một cái loại dây chuyền luôn, nó cũng tương tự như cái dây chuyền hiện tại, nhưng mà cái dây chuyền này ít có ai sử dụng vì chức năng nó hơi kém hơn. Rồi thì ở cái dòng đầu tiên nó cũng là kích hoạt cái thời gian kích hoạt kỹ năng, thì nó vẫn là từ 0,3 tới 1.5 giây. Rồi cái dòng chức năng thứ hai đó chính là tăng cái tốc độ bắn của vũ khí, nó sẽ tăng từ 0,5 cho tới 2,5 lần. Rồi chức năng thứ ba đó là cái tăng điểm HP cơ bản, nó sẽ tăng từ 2 tới 10 điểm. Và có hai cái chức năng nó khác với cái dây chuyền kia, đó là cái chức năng thứ tư, nó có phần sát thương cơ bản, nó sẽ tăng từ 1 tới 5%. Và cái dòng cuối cùng là cái số lượng mà kỹ năng tối đa nó sẽ cộng thêm được một lần. Đó là cái thời gian, cũng như là mỗi một lần kích hoạt kỹ năng chúng ta sẽ có 5 lần, nó sẽ cộng thêm được một lần vĩnh viễn nữa. Thì cái dây chuyền này hầu hết là không có ai xài, nên là mình cũng không có xài luôn, rồi mình cũng không có biết là cần thiết là phải tăng cái nào. Thì đây mình thấy thì có phần sát thương cơ bản nè, dòng này anh em có thể nhận nè. Rồi cái nữa là cái tốc độ bắn của vũ khí nè, thì chúng ta có thể lấy được nè. Đó, thì và một cái nữa là cái kỹ năng, số lượng kỹ năng tối đa được cộng 1, thì theo mình nghĩ 3 dòng này mình có thể chọn được một dòng, mỗi cái một dòng, hoặc là có thể tăng 2 dòng về sát thương cơ bản cũng được, 3 dòng sát thương cơ bản cũng được. Theo mình nghĩ thì sẽ lấy 2 dòng sát thương cơ bản và một dòng tốc độ bắn vũ khí là hợp lý, nếu mà anh em xài dây chuyền này. Dây chuyền này nó có 300 mà, còn cái dây chuyền này thì nó 500, trên nhau có 200.000, nhưng mà cái dây chuyền này thì cũng như là nó hữu ích hơn, và mình thấy cái dây chuyền này thì cũng ít có ai xài lắm. Đó. Thì trên đây thì tùy theo mỗi người có cách tăng riêng nha, nhưng mà nếu anh em nào xài nhẫn rắn này thì mình khuyến khích đẩy như mình, một dòng hiệu máu địch và 2 dòng giảm tiếng mất chân là hiệu quả nhất. Còn ở dòng này thì anh em nào chuyên boss thì tẩy 3 dòng, đây mình tẩy 2 dòng boss và một dòng sát thương cơ bản của chiến binh trong zombie, tại vì mình cũng hay đi zombie, và khi tẩy cái dòng này thì anh em vào zombie anh em thấy bắn cho khác liền. Tại vì mình đây chỉ mới có 4 sao 25%, nhưng mà bắn cũng khá là, người đam khá là có lý đó anh em. Rồi sẵn ở đây, ở anh em nào xài nhẫn rắn nào mình cảm thấy cái tâm mà nó bị vướng á, tại vì nó có hiện một bên là máu, một bên là cái số lượng đạn á, thì anh em sẽ ấn vào đây nè. Đó, anh em chỉ cần gạt cái cần này qua nó sẽ tắt đi cái tâm đó, nó không bị vướng nữa. Có một số anh em mua nhẫn rắn xong thì thấy cái tâm vướng anh em bỏ, thì nếu mà đã bỏ không mua thì thôi tôi xài nhẫn này đi, nó rẻ hơn, nó có 500 kim cương rồi mà không tốn chè. Rồi thôi clip mình đây là kết thúc. Thì trên đó là những cái phần mà mình chia sẻ, nhưng mà có chắc chắn là sẽ không có chính xác, tùy theo mỗi người. Thì có gì anh em có thể tham khảo hoặc là làm theo cách riêng của mình. Rồi thì thôi clip cũng này là kết thúc ha. Thân ái chào.